Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Lời bất hủ ấy ở trong bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ. Suy rộng ra, câu ấy có ý nghĩa là tất cả các dân tộc trên thế giới đều sinh ra bình đẳng, dân tộc nào cũng có quyền sống, quyền sung sướng và quyền tự do. Còn dòng mãi lời người
trời thủ đô rợp màu cờ đỏ thắm, vườn hoa Ba Đình đẹp nắng ấm mùa thu. Cuồn cuộn dòng người khắp ngã reo vang, cả nước hân hoan cùng vui chung ngày vui. Độc lập tự do phải đổi bằng xương máu của chiến sĩ đồng bào yêu nước dung lên. Bản tuyên ngôn độc lập là hoa thơm trái ngon, cứ tính từ những tháng năm dài bác hai ngoài tìm ra cứu lấy nước nhà khỏi áp thống trị ngoài xâm áp bức. Ngày ấy rời bến nhà rồng bác ra đi tìm đường cứu nước, một trái xuống một tình yêu tổ quốc và một ý chí cao vời. Bác Hồ của chúng con ơi yêu kính ngàn đời, nơi đất á trời âu từng đêm bác không chỉ lo cho đồng bào bao mất mát hy sinh, nhưng lòng bác luôn sáng mãi một niềm tin, nhất định một ngày sẽ tìm ra con đường cứu nước. Ngày ấy là đây non sông tưng bừng cờ đỏ, bác Hồ ơi thỏa nỗi mong chờ. Bình độc lập đất nước ba miền cùng nghiệp bước dừng xây, lời bác độc tuyên ngôn luôn còn vọng mãi trong lòng mọi người tổ quốc Việt Nam. Hai tháng chín lại về trong miền náo nức hân hoan, toàn đảng quân dân trang trọng kỷ niệm ngày quốc ánh bác sáng bừng dưới ngọn cờ đất nước, dân ấm áp mùa thu đẹp nắng Ba Đình. Bác ơi con cháu trọn tình làm theo lời bác giữ gìn núi sông, ngàn năm luôn mãi thanh bình tươi đẹp dáng hình tổ quốc Việt.